Nha. Xin chào mọi người. Hello. Mọi người đang mừng chi đùa. Bạn yêu hả? Bạn hãy comment gì đi. Hôm nay Khởi My quay gặp là Chiến, tập 2 của version 2, nhưng mà tính chung là tập 14. Hôm nay sẽ có rất là nhiều game mới, nhiều trò chơi mới dành cho mọi người. Chương trình sẽ bắt đầu vào lúc 7 giờ nha. Hello, bà Nguyên Thanh Sương. Gọi tên đi được chưa? Gọi tên em đi hả bà Nguyễn Anh? Vui chưa? Sao? Vụ gì? Vụ gì? Em đang đi học về hả? Ở đấy về sao coi được? Đây, lừa tôi hả? Tại vì bây giờ còn khoảng nửa tiếng nữa mới đi quay, cho nên là livestream với mọi người xíu. Định tối nay về live mà sợ là bị đuối, không có live được. Không, chị dạo này giờ chị đi quay MC chị hết gắn lông mi giả rồi. Chị không gắn đâu, chị làm biếng. Nó ngứa ngứa nữa. Đi hát mới gắn thôi. Nè, lông mi thiệt. Không báo là vô coi liền hả? Dữ ta. Sao follow trên villa của chị ít hả? Tại chị mới mở kênh ở trên đó đó. Với lại chị đang từ từ chăm chút cái kênh riêng của mình. Nhìn chị mặc áo mà em nổi da gà, chỗ em lạnh lắm hả? Trời ơi, chỗ chị lạnh lắm đó, chị mặc chị chỗ chị nóng lắm luôn ha, em làm chị liệu nóng lắm, mặt chị nó mới mất. Chị ơi, khi nào về Long Khánh livestream vườn trái cây nha. Vườn trái cây thì chắc tầm khoảng năm nay hơi trễ đó em. Tại là năm nay năm Nhuần nữa, cho nên là chắc tháng 6, tháng 7 mới có trái cây. Hiện tại bây giờ chị về quê chưa thấy chôm chôm ra bông nữa. Năm nay trễ đó. Ô, bonjour. Có người nước ngoài vào đây. Comment Khởi My nữa nè. Đề nghị tối mới like nha. Đang làm mà thấy Facebook lại nhảy vô. Thì Dung Lê. Trời ơi, đã hoàn thành nhiệm vụ chưa? Đang định lấy quần áo đi tắm, vậy là thấy thông báo vô luôn. Ghê không? Không mấy vừa tắm vừa coi livestream cũng được. Mình kết hợp gọi là tắm trong lúc mình gọi là tắm là gì đó, gọi là hưởng thụ giảm stress ha. Chị mặc bình thường mà. Ôi, chị mặc đồ bình thường lắm. Này đồ mấy bạn tặng chị nè. Biết không biết bạn nào tặng chị đó. Chị lâu lâu hầu như là ngày nào chị cũng mặc đồ mới mấy bạn cho luôn á. Mà đi đâu là chị lấy áo thun các bạn ra mặc. Bà My ơi, bà nhớ bà NT Thanh Ngọc không? Nhớ, tại vì hôm qua bà có một comment rất là bá xà bá xí nhưng rất là dễ thương. Sao, vụ gì? Muốn nói gì? Chị về Châu Đốc á hả? Chị chưa biết nữa, khi nào có lịch thì chị về. Không, tóc chị không có duỗi. Tóc chị nó vậy á. Nó thẳng, tại vì tóc suông là chị giống bà nội. Bà nội là tóc suông. Còn tóc màu là giống bà ngoại. Chị giống bà ngoại, tóc màu vàng. Tóc màu hồi nhỏ thì vàng ánh kim, lớn thì nó chuyển từ từ sang nâu hạt dẻ. Cũng có thể là do mình ăn uống, với lại môi trường sống. Chắc bà ngoại chỉ có like á, tại vì nhà có tàn nhang với lại tóc màu vàng mà. Không biết xa hay gần thôi. Em xe rồi, chị chào em một cái đi. Tôi đâu có dụ ai xe cái livestream này đâu mà xe sao rồi cái chiêu. Dụ tôi kêu tên. Không kêu. Dụ tôi hả? Bà bày dại quá bà ơi, chắc tối nay tôi khỏi ngủ.
Được rồi. Cảm ơn. Không có bài dạy đâu em, thiệt. Em vừa tắm vừa coi livestream mà vừa tắm mà kiểu như mà giải stress rồi coi chị nói hài hài nó vui nữa đúng không? Đó, mình thư giãn luôn. Chị giống tóc em tóc thẳng hả? Đúng rồi. Thường thường mấy bạn tóc suông á, ta nói tóc suông, ta nói mấy người tóc suông hiền dễ chịu. Thế tôi có hiền không? Bằng nội chị tên gì hả? Chị hả? Chị nếu như bạn nào ở miền Tây á, mà ở trong khu Tiền Giang á, thì sẽ biết bà nội với ông nội chị. Ông nội chị là ông Năm thợ vẽ. Mẹ, ông nội với bà nội là ông Năm thợ vẽ với bà Năm thợ vẽ đúng không? Tại vì ông nội chị vẽ rất là đẹp, làm họa sĩ á. Cho nên ở dưới miền Tây thì kêu ông Năm thợ vẽ, bà Năm thợ vẽ. Bà nội chị nấu canh chua rất là ngon. Cay là cay mà chua là chua. Đấy, đặc trưng của miền Tây luôn á, ngon lắm. Nữ hoàng livestream, cảm ơn em. Em cũng tóc suông như chị hả? Vậy là em hiền lắm đó, dễ chịu lắm nữa. Chị tóc thẳng thẳng, suông suông. Chị ơi, em có con người hùng tí hon, ước gì chị là huấn luyện viên hả? Trời ơi, chị mà vô là huấn luyện viên là thôi chị không có trị được con nít, tại vì chị thương nít lắm. Nó quậy là chị cho quậy luôn á, chị không có cứng rắn được, nên là kêu chị mà làm huấn luyện viên cho mấy đứa nhỏ là thua rồi. Giờ mà lì cái kêu cô á cho là thôi là thua rồi, mềm lòng liền. Kêu chị vô chơi với tụi nhỏ thì được. Mềm lòng lắm, bởi vậy khổ lắm. Thấy con nít là tự nhiên là rủ rượi ra liền, bủng nhũng ra liền, không làm gì được luôn. Nhà chị toàn nghệ sĩ ha. Không có đâu, chỉ có ông nội làm họa sĩ thôi, rồi hết rồi. Tới chị sao chị hên cái chị được làm ca sĩ. Tôi đi đánh pizza với em không chế hả? Bậy, tối nay chị đi mần rồi, đừng có dụ dỗ chế vô con đường đánh pizza nữa nghe chưa? Em thích màu tóc của chị nên nhuộm giống chị mà nó phai màu ra màu đỏ rồi. Em đừng có mấy bạn nhuộm tóc á, mấy bạn đừng có gội nước nóng. Tại vì gội nước nóng nó sẽ mau ra màu lắm. Mấy bạn gội nước lạnh nó mát mát á. Hello sister kìa. Hello. Đại ca có thấy tiểu đệ không? Đại ca đang thấy tiểu đệ đó mà. Tiểu đệ tên là Linh Ảng đúng không? Tiểu đệ đang ở đâu? Tiền Giang ở chỗ Mô hả? Chị ở Vĩnh Kim, chỗ mà nhiều vú sữa, nhiều là nhiều vú sữa. Vĩnh Kim. Màu môi của chị hả? Màu môi của chị kết hợp hai màu, màu cam nâu với lại màu đỏ tươi, nó ra vậy nè. Chị hả? Trời ơi, chị xài nhiều son lắm. Ví dụ hết cây son này, cây son cây chị độ qua một loại khác chị xài. Chị thích khám phá những màu son mới, những dòng son mới. Tóc chị tóc tơ á, cho nên là khi mà chị đi qua xứ lạnh á là nó sẽ tích điện, nó sẽ xòe như là giống như cái gì mấy năm ha, giống như chó xù vậy đó. Tóc chị tích điện ghê hồn lắm, kinh khủng khiếp. Nhuộm một tóc khác đi hả? Màu đó không đẹp hả? Chị Tâm nhuộm màu nâu rồi. Thì chị Tâm thích màu nâu, lúc chị Tâm thích màu tím, chị Tâm thích màu nâu, nhưng mà chị vẫn đang thích màu tím. Mình nhuộm tóc là mình nhuộm cho mình mà. Chứ giờ nhiều người nó có bạn thích chị màu đen nè, có bạn thích chị màu vàng nè, chị nhuộm sao? Khúc trên này tím nè, giữa nâu nè, cuối vàng, thêm cái nữa đen hả? Đâu có được. Mình phải có chính kiến chứ. Sao? Ở gần nhà bà nội chị hả? Thiệt không? Đâu? Chạy vô chụp tấm hình coi. Cả ngàn comment làm sao chị thấy được em nó lạc trôi nhanh quá, nhớ chị lắm. Ôi, có một bạn đến lên nổi, một bạn nói lên nỗi lòng của tôi bằng máy thương.
Đúng rồi, nhiều comment lắm em. Có khi out livestream xong ra tới 20 mấy ngàn comment, nó đâu có hiện nổi đâu. Cuối cùng nó cũng đã lạc trôi tới Phương chị và chị đã đọc được. Em mặc trái xoan, trán cao, để tóc ngắn, kiểu gì đẹp. Ấy cha, căng à. Cái này là chị thua rồi. Nhưng mà chị nghĩ là con gái nên để vài cọng tóc mái thì sẽ dễ thương. Thật. Em để ý đi. Người Nhật Bản hoặc là mấy bạn Hàn Quốc có hay để một vài cọng mái lưa thưa. Ít ít thì em có thể chẻ qua hai bên được, cũng đẹp. Đấy. Chị hồi nhỏ xíu chị đã để tóc mái rồi. Nó hợp với chị, làm cho mặt chị đỡ bị dữ. Tại vì chị kéo mái lên, nó nhìn cái chân mày nó dữ lắm. Sao? Lông mi thiệt của tôi đó, không phải lông mi giả đâu. Hôm qua chị đi hát ở sân khấu Trống Đồng. Chị hát song ca với anh Thanh Duy, đúng rồi. Chị hát bài Đêm Trăng Tình Yêu. Em đang ở cạnh bà nội chị nè ha. Đang ở cạnh nhà bà nội ha. Nó xạo quá rồi. Con gì trắng trắng phía sau chị kìa, chủ nhắc ma tôi nữa chứ. Nhắc ma người ta đi bị nhát lại gán chèo hết chưa. Có phải con này không? Mấy năm rồi có phải con này không? Mấy năm xàm quá. Comment của em lạc trôi qua nên chị chẳng thấy đâu. Thấy rồi nè, chị thấy mà. Giờ mà ai cho em cái vé 26 tháng 3 từ Hà Nội về Sài Gòn là yêu luôn. Trời ơi, đừng giỡn nha, có người cho thiệt đó trời. Đại ca ơi, biết bao giờ phải gặp lại đại ca trong chốn giang hồ này. Trời ơi. Ý, ngươi tự là ba xàm quá đi. Nãy giờ là ngươi xàm nhất đó nha. Đại ca không có muốn gặp ngươi đâu, tại ngươi xàm quá. Riết rồi thiệt cái quậy dễ sợ quậy luôn à. Alo Mi. Hi. Khởi My nói Khởi My ở Vĩnh Kim. Sao mình cũng ở Vĩnh Kim nè mà mình không gặp được Khởi My? Dạ con gái của mình thích Khởi My. Dạ không phải chị ơi. Em á là quê nội em ở Vĩnh Kim, chứ em thì ở thành phố. Tại lâu lâu em cũng có về quê để đốt nhang cho nội á. Rồi chắc là không có biết mà không biết. Nhà em thì em ở trên thành phố, bây giờ ở thành phố với mẹ, chứ không có phải nhà ở Vĩnh Kim. Cảm ơn chị. Bây giờ chị ra Hà Nội hay khi nào có chương trình là chị ra Hà Nội à. Rồi ngồi phải kéo cái áo lên không lộ hàng. Cái gì vậy trời ơi. Tới tháng 3 nó qua rồi, đừng qua xa lắm rồi. Coi nhìn càng ghiền chị xem một cách lạ lùng. Đúng rồi, chị vừa lạ mà chị còn bị lùng nữa. Đúng đó, câu này hay nè. Có một người nước ngoài hỏi bạn Joy đang dùng cái một son gì, dạng son gì. Giờ nói sao trời. Ú ơi Ú à, Ú ăn trái cà. Sao? Đúng rồi, tối nay em 7 giờ gặp là Chiến nha. Mùa 2 thì tụi mình được quay trong studio, không phải đi vòng vòng. Gặp là má Năm kêu gì? Má Năm kêu gì? Gặp là Thiên. Má Năm đó là gặp là Thiên. Mà ở đây Thiên là chỉ có Thiên bà kia thôi, chỉ có Thiên hai hết trơn. Cũng Thiên được một lần thôi. Mấy bạn cười kìa. Má Năm quậy lắm, trời ơi. Không, tại vì anh Phi bây giờ thì anh Phi thích theo kịch và diễn xuất hơn, cho nên anh Phi ít làm MC. Chị là không thích diễn xuất lắm. Chị thích MC với lại ca hát hơn. Hâm mộ chị 4 năm rồi hả? Vẫn chưa gặp chị hả? Em ở đâu? Sao like mà ứ thông báo chị cũng không biết nữa, tự nhiên gì nó không thông báo luôn nè. Thích nhất cái chương trình alo khách mời là chị Trang My á, xem cười muốn xỉu. Bé Trang My dễ thương, hát hay lắm.
Má Năm lầy kìa, thấy không? Mấy bạn nói má Năm lầy quá kìa. Lay mà còn lội nữa. Đã lâu lắm rồi không về thăm lại chốn xưa. Má Năm hát vậy đó. Đã lâu lắm rồi không về đi qua cây cầu dừa. Cầu dừa trơn trượt lắm em ơi, đi mà không khéo té nhăn răng cây me rừng. Mà ngủ hát quậy, người ta nói là té như chơi. Tại thường ta hay kêu té nhăn răng, hát bậy hát bạ đó. Thôi giờ bạn Út đi làm đây, chứ ta hát bậy hoài lát rồi tôi bị chửi, tao buồn giờ. Rồi cảm ơn mọi người nha. Chủ yếu livestream để thông báo cho mọi người biết tối nay có game show gặp lại Chiến đó. Mọi người nhớ coi, bắn tim và share, like, comment nhiều nhiều nha. Cảm ơn mọi người thật là nhiều. Chương trình gặp là Thiến. Để tối nay kêu 30 tập đội chương trình là tên gặp là Thiến em. Mà cái tên sao là phải thực hiện chương trình giống như choang vậy đó, coi bà kia bà chịu. Cảm ơn mọi người nha. Không mà trời, tao không thích đổi màu tóc khác, rồi kia tao đổi hoài kỳ ghê. Tao thích màu tím nha, đừng kêu đổi nữa nha. Bye bye mọi người, bà Út đi làm đây. Bye bye. Mới tóc su mềm. Bye mọi người.